Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ thêm một món tráng miệng làm rất là đơn giản, màu sắc thì rực rỡ tươi sáng, phù hợp cho dịp lễ Tết lắm luôn. Đó là món tàu hũ lạnh. Là món mà mình kết hợp giữa tàu hũ Việt Nam và tàu hũ Singapore, mà mình dùng cái chất làm đông là rau câu và gelatin nên tiện lắm luôn, nhanh nữa. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món tàu hũ lạnh này với Diễm nha. Để nhanh gọn và tiện lợi đó thì mình mua cái sữa đậu nành làm sẵn này. Còn nếu mà mình có thời gian thì mình tự xay đậu rồi mình vắt sữa cũng được luôn. Công thức này thì mình cần 1 lít sữa đậu nành nha. Và sữa này Diễm mua là không có đường. Nếu mà sữa có đường thì mình phải giảm lại lượng đường trong công thức. Cho sữa vào một cái nồi nè. Đường thì tùy mình thích ăn ngọt nhiều hay ít. Diễm cho 100g thì Diễm thấy vừa. Và để cho tàu hũ thơm hơn đó, mình có thêm 5g gừng, mình gọt vỏ và mình cắt ra thành từng lát như vậy nha. Để làm đông tàu hũ thì Diễm dùng gelatin, tại Diễm thấy làm rất là nhanh, tiện và nó không có bị ra nước. Gelatin một gói như vậy thì nó có 10 lá. 10 lá gelatin này thì mình cân là 17g. Nếu mà mình không có gelatin lá, mình dùng gelatin bột thì mình cân 17g bột nha. Mình lấy nước thật là lạnh nè, mình cho vào trong một cái thau. Rồi mình lấy 10 lá gelatin mình ngâm vào. Lúc ngâm mình gỡ từng lá như vậy nha. Nếu mà mình cầm nguyên một xấp mà mình để xuống, nhiều khi nước nó không thấm kỹ đó thì gelatin nó không có mềm được. Mình ngâm ở nước lạnh trong vòng 5 phút. Trong thời gian này thì mình bắt cái hỗn hợp sữa đậu nành lên bếp và mình làm nóng. Để lửa lớn và mình khuấy đều. Tại vì bếp điện từ đó, vì vậy dễ bị cháy ở bên dưới. Lúc nào Diễm cũng khuấy đều. Và mình chỉ cần hâm cho cái sữa này nó nóng khoảng cỡ chừng 70 cho tới 80 độ C là được nha. Không có cần sôi. Thật ra sôi cũng được, nhưng mà sôi thì mình đợi nguội nó lâu hơn thôi. Đó, khi mà mình thấy sữa đậu nành bắt đầu nó lên bọt nhiều như vậy là bắt đầu nó nóng cỡ 70 độ C rồi đó. Thì mình nhắc khỏi bếp. Mình tiếp tục mình khuấy đều chút. Rồi mình lấy gelatin đã ngâm mềm, lưu ý là mềm như vậy ha, mình dắt cho ráo nước và mình cho liền vào trong cái hỗn hợp sữa đậu nành còn đang nóng. Khuấy đều, vậy là gelatin nó tan. Nếu mà mình dùng gelatin bột thì 17g bột gelatin, mình cho khoảng 1 cho tới 2 muỗng canh nước vào, mình khuấy cho nó đặc ha, rồi mình mang lên bếp mình hấp cách thủy cho nó tan hoàn toàn. Rồi mình cũng nấu sữa đậu nành cho nó nóng, rồi mình cho cái gelatin mà mình đã hấp cách thủy tan cho vào luôn, như là lúc mà mình cho cái gelatin lá. Khi mà mình thấy gelatin đã tan hoàn toàn rồi thì mình cho vào 300ml sữa tươi không đường. Cái này là sữa Diễm lấy ngay từ trong tủ lạnh ra. Vừa cho mình vừa khuấy đều ha, cho sữa nó hòa đều vào với cái hỗn hợp sữa đậu nành còn đang nóng. Và để tạo thêm cái vị béo cho cái tàu hũ này đó thì Diễm có thêm nước cốt dừa. Tùy mình thích ăn béo nhiều hay ít mình có thể dùng coconut cream hoặc là coconut milk đều được. Mình cho 100ml nha. Cho nước cốt dừa vào thì mình cũng khuấy cho thiệt là đều. Công thức này đơn giản nhưng mà Diễm thấy mình nên làm theo từng bước như Diễm chia sẻ. Tại vì nếu mà làm sai hoặc mình trộn chung vô thì nó rất là dễ bị tách ra hai phần. Để cho béo hơn nữa đó thì Diễm có thêm ở đây là kem tươi. Diễm hay dùng cái loại này. Và mình cho 100ml kem tươi. Còn nếu mà mình không có thì mình cũng có thể thay bằng nước cốt dừa hoặc là sữa tươi cũng được. Kem tươi mình luôn cho vào cuối cùng ha. Tại vì lúc này cái hỗn hợp nó đã ấm rồi. Mình cho lúc nóng thì nó dễ bị tách ra. Kỹ lưỡng hơn mình có thể rây lại. Sẵn mình bỏ cái gừng ra luôn. Nếu mà mình không có gelatin hoặc không ăn được gelatin mình có thể thay bằng rau câu. Thì công thức Diễm có chia sẻ rồi, video rau câu tàu hũ nha. Phần bọt ở trên này thì mình hớt đi ha. Như vậy khi mà tàu hũ mình làm xong nó sẽ mịn, nó đẹp hơn. Tùy mình thích cái phần tráng miệng to hay nhỏ thì Diễm thấy nó khoảng từ 50 cho tới 100ml là vừa. Với lại mình cho vào trong cái chén thì mình cũng chừa một chút để mình còn trang trí và mình cho nước cốt dừa lên trên. Bây giờ mình để ở đây cho cái hỗn hợp này nó nguội hoàn toàn. Sau đó mình mang mình cất tủ lạnh, ít nhất là qua đêm nha. Diễm thấy một ngày là ngon nhất. Bây giờ mình đi làm cái rau câu dẻo để mình ăn kèm. Diễm có ở đây là 150g đường cát, mình nên dùng đường cát nhuyễn nha. Tiếp theo mình có 10g rau câu dẻo. Rau câu dẻo thì Diễm dùng hiệu này. Một gói đó, mình mua 10g và mình dùng hết luôn.
cho rau câu dẻo vào chung với đường. Rồi bây giờ mình khuấy cho rau câu dẻo nó trộn đều. Như vậy khi mà mình nấu đó, cái rau câu này nó tan, nó không có bị đóng lại hoặc là dính cục. Bắt một cái nồi lên bếp á, Diễm cho vào 1 lít nước. Rồi bây giờ mình nấu cái nước này cho nó sôi lên nha. Khi mà nước bắt đầu sôi sủi tim như vậy thì mình lấy rau câu hồi nãy mình trộn với đường đó, mình cho vào. Và trước tiên á, mình dùng cái phới lòng nè, mình khuấy cho nước nó đều theo một chiều ha. Rồi mình mới từ từ mình cho cái rau câu. Như vậy khi mà rau câu á, nó vào nó không có bị đóng cục lại. Lưu ý là nước cũng đừng có sôi quá hoặc là nước chưa sôi nha. Nước vừa sôi thôi, như vậy là ngon nhất. Khi mà mình khuấy đều rồi, bắt đầu mình hạ xuống cái lửa trung bình nha, tránh cho cái rau câu này nó sôi thì nó dễ bị trào ra ngoài đó. Diễm khuấy cho tới khi mà Diễm thấy rau câu nó tan hoàn toàn rồi. Thì lúc này mình ngưng, và nếu mà có bọt á, thì mình hớt bọt cho sạch. Lúc này thì cái rau câu mình thấy do mình khuấy nhanh á, nó chưa có trong đâu. Mình hớt bọt xong và mình để cái lửa trung bình á, mình nấu cho cái rau câu này nó sôi nhẹ khoảng thêm 1 phút nữa. Cái rau câu dẻo này á, thì lúc nào á, mình làm nó cũng bị ra nước nha, dù mình có ngâm. Vì vậy nếu mà mình muốn á, mình ngâm rau câu trước 30 phút cũng được. Nhưng mà Diễm thấy mình cứ nấu liền như vậy, nó cũng vậy thôi à. Đó, sau khi nấu được khoảng 1 phút á, mình múc lên mình kiểm tra nha. Rau câu đã tan hoàn toàn và cái nước nó trong như vậy là được. Nhắc khỏi bếp và mình chia ra làm 4 phần bằng nhau hoặc là 3 phần 2 phần cũng được. Tùy mình thích có nhiều màu hay là ít màu. Diễm thấy nếu mà mình làm cho tiệc năm mới đó thì mình pha nhiều màu á, nhìn nó sẽ tươi vui hơn. Cái màu tím á, thì Diễm dùng cái tinh chất UB, tinh chất khoai môn đó. Còn cái màu vàng á, thì Diễm dùng saffron, cái bột saffron nè. Màu xanh á, thì Diễm dùng tinh chất lá dứa, và màu đỏ thì Diễm dùng cái tinh chất của bánh Red Velvet ha. Thì mình thích mình cũng có thể dùng màu thực phẩm hoặc là màu rau củ đều được. Để mình để ở đây khoảng chừng 1 tiếng là rau câu nó đông thôi. Khi nó đông thì mình muốn mình cất vào trong tủ lạnh cũng được. Bây giờ mình đi làm cái nước cốt dừa. Cái lon nước cốt dừa 400ml đó, hồi nãy mình dùng hết 100 rồi. Còn lại thì mình cho vào trong nồi nha, là 300ml. Rồi Diễm cho thêm vào 15g đường. Nếu mà mình thích ăn ngọt hơn thì mình cho thêm. Và 1g muối. Nước cốt dừa thì lúc nào cũng nên có muối á, như vậy nó mới béo, nó mới đậm. Rồi bắt lên bếp á, mình để lửa lớn và mình nấu cho cái nước cốt dừa này nó ấm, nó nóng lại là được. Mình nghe nó sôi nhẹ bên dưới cái đế nồi đó thì mình nhắc khỏi bếp. Hơi nước nó cũng tỏ lên như vậy nè, đừng có nấu sôi thì làm giảm cái độ béo của nước cốt dừa nha. Nhắc nồi nước cốt dừa khỏi bếp á, mình khuấy thêm chút xíu và mình để ở đây cho nước cốt dừa nó nguội hoàn toàn. Rồi mình cất vào trong tủ lạnh hoặc là mình để mình ăn không lạnh cũng được. Nhưng mà không có được nóng nha. Tại vì tàu hũ này mình làm gelatin đó. Nếu mà nóng thì gelatin nó sẽ tan. Rau câu Diễm đã để đông và Diễm cất tủ lạnh nè. Thì mình thích ha, mình có thể cắt ra thành từng sợi hoặc là mình cắt hạt lựu cũng được luôn. Diễm thấy cắt sợi á, thì mình trang trí á, nhìn nó đẹp. Cắt hạt lựu cũng đẹp nữa. Và nếu mà mình muốn á, mình cũng có thể làm hạt lựu luôn. Mình ăn chung Diễm thấy cũng ngon. Hạt lựu thì Diễm có chia sẻ trong video chè Thái rồi. Tức là mình dùng củ năng đó. Sau đó mình sẽ tẩm bột năng. Rồi mình mang mình luộc lên thôi. Ăn dai dai giòn giòn cũng ngon lắm luôn. Và cái rau câu này Diễm thấy á, khi nào ăn thì mình hãy cắt nha. Tại vì mình cắt trước, mình để lâu một ngày á, thì nó dễ bị ra nước. Đó, đây là 4 màu nè. Nhìn rất là tươi và phù hợp với dịp năm mới lắm luôn. Tàu hũ thì Diễm đã để trong tủ lạnh qua đêm là 12 tiếng. Đó, mình thấy nó đã đông lại nhưng mà mình lắc mình thấy vẫn có cái độ mềm. Vì vậy khi mà mình ăn nó tan trong miệng rất là ngon. Còn nếu mà mình làm bằng rau câu á, thì ăn nó sẽ có cái độ dai giòn hơn. Thì mình thích ha. Khi ăn á, thì mình cho rau câu đã cắt sợi lên. Rồi mình chan nước cốt dừa lên trên. Vậy là mình đã có món tráng miệng rất là đơn giản và tiện lợi, lại ngon nữa cho dịp năm mới. Khi ăn á, thì tàu hũ vừa béo vừa thơm, tan trong miệng, kết hợp với lại cái rau câu này nó dẻo dẻo, dai dai, giòn giòn, nước cốt dừa béo nữa. Nhân dịp năm mới năm 2025, Diễm thương chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có thật là nhiều sức khỏe, thật nhiều may mắn và thành công. Diễm hy vọng những món ăn Diễm chia sẻ có thể góp phần làm cho tiệc năm mới của cô chú, anh chị, các bạn và các em thêm phong phú. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều.
Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.